consider 5 parts, which are: 1 is different kinds of math question, 2 is structure, 3 describing specific changes, 4 describing general changes, and finally describing locations. And in the IELTS writing test, you might be asked to describe a map in text. This type of question is becoming increasingly popular and, in my opinion, the easiest one to score high marks in, if you are prepared. Many students, books, and teachers overlook this type of question, and it's therefore a bit of shock when one comes up. Therefore, if you are prepared, you will probably do better than most of the other students. Firstly, I will talk about firstly, I will talk about different kinds of math questions. There are 3 main types of math questions. 1 is describe one map in the present day, 2 describe 2 maps, 1 in the present and 1 in the future, 3 describe 2 maps, 1 in the past and 1 in the present. And now you can see the on your screen. The first kind is very rare, as it only requires you to use the present simple and is impossible for any comparison to be made. The second kind does come up occasionally and would require you to use present and future tense. This kind of question is normally about the future development of a town or city. It requires the same vocabulary as the other two. The third is most common and will be the main focus of this post. We will normally be shown 2 maps as above and talk to select and report the main feature and make a comparison where relevant. If you obvious be using both present and past tense to describe a map and how to tell has developed. Also, as this is man-made process, we will use the passive. And you can see it one type 3 describe 2 map, 1 in the past and 1 in the present on your screen. Yes. This is a sample. Very nice, huh? Very nice sample. Secondly, the structure. This is to describe 2 maps. I advise you to follow 4 paragraph structure. Paragraph 1, introduction. Paragraph 2, overview. Paragraph 3, memory 1. Paragraph 4, memory 2. In paragraph 1, introduction. Paragraph use question using synonym. Paragraph 2, overview. Make 2 general statements about the map. You should describe the maps generally, write about the most noticeable difference between 2 maps. You could ask yourself the following question to identify general changes. Is a map? And there are some example about paragraph 2. You can see on your screen. Okay, next. Paragraph 3, memory 1. There are 3 to 4 sentences about specific changes that have occurred. Paragraph 4, memory 2. Further 3 to 4 sentences about specific changes that have occurred. Thirdly, how to describe specific changes. Lúc mà giải thích khúc này thì cho các bạn đặt câu hỏi nữa nha. Nếu có bạn nào không hiểu thì đặt câu hỏi luôn nha. Cho cô Ngân nha. Yeah. Yes, please go ahead. And thirdly, the ability to describe a change is crucial.
To answering this question, the various building and feature it will normally be labeled for you. What you need to work on is how to write about how they have changed from the past up to present day. And below, I will list a couple of useful vocabulary. Yes. Yeah, you Couple can of see. useful. Yeah. Demolish nghĩa là gì nhỉ? Yeah. Demolish ở đây nè. Nghĩa là phá hủy. Yes, bị phá hủy đúng không? Lâu lâu giả bộ explain vài từ nữa cho mọi người ha. Tree thì có gì? Chop down, remove, planted hoặc là clear. Clear là cắt bỏ, dẹp bỏ luôn đúng không? Cái nào cũng được cùng nghĩa ha. Mọi người xem bài của bạn trình bày này hay chưa? Now please. Any question mà không thì cứ go ahead nha. Rồi. Next is how to describe general changes. At this in IELTS writing task 1 question, we must write an overview, and this is where we talk generally about the main changes that have occurred between two maps. Two maps. Okay. There are some examples of general statement we could use to describe a change in town and city. You can see on your screen. Okay. Pick 2 or 3 of most noticeable difference in the map and write a general statement for each. They will be your overview paragraph. The more specific changes should be included in your main body paragraph. And last but not least is how to describe locations. You will also be expected to describe where things maps and describe where changes have occurred. You can use to the left and to the right, but it is a better way to use north, south, east, and west. I normally advise you to draw the symbol on the questions paper if they are not already there. There are some samples. Finally, you will also be also be expected to use a preposition of place. Example. And thank you for listening. Thank you. Okay. Okay. Nhưng mà ví dụ nhá, cô Ngân nhá, bây giờ mà cho cô Ngân một cái welcome everybody. I'm here today to bring you a presentation of IELTS writing task 1 process type. I will try my best to transmit what I have studied to you guys. So here's the contents of my presentation today. The first one is introduction and general tips. The second one, how to write the process. And the third one is examples. So to introduce this type of writing task 1, I should mention that process diagrams show how something is done or made. They always show steps or stages. Here are some advice that I to describe the process diagram from Simon's. First, try to write 4 paragraphs. Their introduction, summary of main points, and 2 detailed paragraphs.
Write the introduction by paraphrasing the question. It means you rewrite it by changing some of the words. For your summary, first say how many steps there are in the process, then say where or how the process begins and ends by looking at the first and last stages. In paragraph 3 and 4, describe the process step by step. Include the first and last step that you mentioned in summary, but try to describe them in more detail or in a different way. It means you must avoid repeating the words. Then you could describe the steps in one paragraph, but it looks more organized if you break the description into 2 paragraphs. Just start paragraph 4 somewhere in the middle of the process. Cái này có nghĩa là mình nên là miêu tả những cái bước trong cái quá trình ở trong một đoạn văn luôn. Nhưng mà hắn sẽ phải có tổ chức hơn nếu mà mình chia hẳn ra thành 2 đoạn văn nhỏ để mà miêu tả. Đúng rồi. Then remember to mention every stage in the process. Use sequencing language, for example, at the first, second, following, final stage of the process. Next, after that, then finally, in the process type of writing task 1, times are not usually shown, so you must use the present simple tense. Tức là những ngày tháng sẽ không được đưa vô, cho nên là mình phải dùng thì hiện tại đơn. It's usually a good idea to use passive voice. For example, at the final stage, the product is delivered to source, because we don't need to know who delivered the product. So here comes the part 2. So how to write the process. The first one is the introduction. Second is summary paragraph. The third one is detailed paragraphs. So let's come to introduction, the first part. First, write the production by paraphrasing the question. You write it by changing some of the words. So you can use some structures. The chart or diagram describes, illustrates how plus a clause. For example, the diagram shows how fresh apple is canned, or the flowchart illustrates the different stages in the small-scale process of smoking fish. The second one is summary paragraph. You should show how many steps or stages in the process. Describe where and when do the steps or stages start and end. There are some structures that can be used. You can see it on the screen. The third one is detailed paragraphs. First, describe each step and or stage of the process in detail into next paragraph. Divide the process into 2 or 3 small paragraphs suitably. Like I mentioned before, every step or stage can be mentioned in one paragraph, but it looks more organized if you made it divided into 2 or small paragraphs. Yes. Đi theo paragraph thường thì có thể divided, or sometimes we can just skip it, up to you, no problem, Yes. So you need to pay attention to paraphrase the words in the topic in order to not repeat the words in the topic. Do not express your own perspective, là không được thể hiện cái quan điểm cá nhân của bản thân. Yes, so no opinion at all, right? Only fact. Chỉ có sự thật thôi, không có opinion. Yes.
Yes, những dung thi hiện tại đơn. Using words to describe the orders of the step stages. Nghĩa là những từ mà mình có thể, những cái cụm từ mà mình có thể dùng để miêu tả những cái thứ tự. Là the first step in the process is the first stage. The process continue with the next step is the final step is. So I was trying to analyze some topics. So I will bring you some examples in order to know, in order to make you know more about this type of writing task one. I have the first topic is the diagram shows the small scale production of small fish. Thế là cái đây này là cái diagram này là hắn nói về hắn miêu tả cái Quy trình sản xuất cá sông khỏi phải không? và cả huấn khẩu. Yeah. Thì mình sẽ có một cái report plan, là cái kế hoạch kiểu sườn bài. Yes. Đầu tiên là sẽ diễn xuống là cái đề bài. Thì ở đây mình có cái paragraph diagram, thì để lập từ mình sẽ chữa thành là flowchart. Trong đây có production of small fish, mình có thể đổi thành là process of smoking fish. Và cái đoạn đầu tiên, cái summary paragraph, thì đầu tiên là sẽ giới thiệu có 8 bước. Thứ hai là miêu tả cái bước đầu tiên và cái bước cuối cùng của cái quá trình này. Đoạn thứ ba thì sẽ là làm sạch và miêu tả cụ thể cái quá trình ở giữa, những cái bước ở giữa. Rồi đến đoạn cuối cùng là mình sẽ đến cái giai đoạn là hun khói, thêm màu và đóng gói rồi vận chuyển. Here comes the đấy là cái bài viết cuối cùng đó phải không? Là cái bài mẫu. Ở đây là có mấy bài mà kiểu đến em có tố đen đó, hình giống kiểu là cái template đó. Yes, like a kind of template. Or keywords we can borrow. It is clear that cũng borrow được, phải không? Tất nhiên là một cái bài thì bao lâu mình cũng phải trình bày là có bao nhiêu step hay là bao nhiêu stage, tất cả, phải không? Xong rồi mình có thể chọn một nửa để mình trình bày trước, một số cái còn lại mình trình bày sau. Mà căn bản là nhờ vào cái gì? Nhờ với cái keywords người ta cho ở trong bài, phải không? Ví dụ như có 30 phút hay 5 phút đã nằm ở đâu? Trong cái hint, cái diagram. Yes, correct ha. Còn coloring thêm cái yellow đỏ là như nào thì mình biết rồi ha. Very good ha. And here comes another example. Yes. The diagram below show how the Australian Bureau of Meteorology collects up to the minute information on the weather in order to produce reliable forecast. Là cái trung tâm khí tượng ở Úc này hẳn là thu thập những cái dữ liệu thông tin để mà tạo ra những cái dự báo thời tiết đáng tin cậy. Ngoài cái minute, up to the minute này ở đây là up to date đó phải không? Update. Rồi đây là cái report plan. Thì cũng là paraphrase cái đề bài. Thay vào đó thì mình sẽ thấy cái diagram thành flowchart. Còn thay vì nói là cái cấu ở trên collects up to the minutes nữa, thì mình sẽ chuyển thành là the process used by the Australian Bureau of Meteorology to forecast the weather. Mình sẽ có một đoạn tóm tắt lại, một đoạn summary. Thì làm sao mà mình biết được là cái bài này có 4 stage nhỉ? Có phải là dựa vào mấy cái chữ đen đen ở trên góc không? Incoming information rồi đến analysis, forecasting, phải không? Thì mình nhìn những cái chữ đen đen đó để mình nhìn biết 4 stage, phải không? Cô Huyền với lại các bạn theo kịp hết không? Có câu hỏi gì không? No. So far so good, eh? Yes, continue ha.
Như vậy thì mình nhìn vô từng cái biểu đồ, bắt đầu mình thấy ở collecting information thì có satellite, narrator nè, và drifting body là gì? Phải không Bill ơi? Nhầm. Cô nhìn không có rõ lắm tại chữ nó hơi nhỏ nhá, giống chữ boy trong chữ life boy phải không? Dạ đúng rồi. Là cái mà nó nổi, cái phao á mà nó nổi giữa biển á để mà giữ thông tin á nha. Life boy là gì? Phao cứu sinh đó. Cái chữ drifting boy là kiểu như thả lỏng, thả trôi tự do vậy ha. Cô nhìn không rõ, có ủa sao chữ gì lại. Rồi. Cũng rõ luôn. Analyzing là bước tiếp theo. Thì mình diễn xuôi lại, thay chữ analysis thì mình dùng chữ analyzing phải không? Rồi preparing the broadcast và broadcasting. Mình sẽ đầu tiên là sẽ nêu ra ở cái đoạn tóm tắt đầu bài á, thì mình sẽ nêu ra là có 4 bước. Và sau đó là sẽ nêu ra cái bước đầu tiên và bước cuối cùng. Sẽ sử dụng được như kiểu là beginning with hoặc là finally. Ở đoạn thứ 3 là mình sẽ miêu tả những cái bước nữa với một cách cụ thể. Thì ở đây là có những bước ví dụ như là collecting weather data and analyzing, prepare on computers. Và ở đoạn cuối cùng là cái quá trình đưa cái dự báo thời tiết nữa đến với người dân. Thì đây là một bài viết và những cái từ mà để là bôi đen nữa là giống kiểu template. Đúng rồi ha, thì mình phải the figure illustrate cũng được ha, mình cũng bắt chước được luôn nhé. Và thật sự ra câu đó thì thật ra tóm tắt lại đề thôi, illustrate thì bài nào xài cũng được, mô tả hay show đó người ta dùng chữ illustrate. Rồi bao nhiêu stage thì tùy mình phải không? Thường thì chia ra first and second nếu mà có 4 step phải không? Còn hai cái cuối cùng thì cho vô chung một đoạn. Third and finally ha. Very good. Còn gì nữa không? Nào, hết. Ok. Rồi, cô thấy rất là tốt rồi nha. Awesome. Mọi người có ý kiến, có câu hỏi gì cho cô Bạch không nhỉ? Dạ, nghĩ khó quá. Giờ này có gì đâu mà khó. Do nói tự nhiên đâu có nói. Cái hôm này nữa. Khó hơn cái. Khó cái hồi này. Cái hồi này là maps thì nhìn biểu đồ thôi, giống như cô Huyền hồi xưa ví dụ học vật lý yếu, học địa lý yếu thì bây giờ mới struggle chút thôi chứ còn thật sự ra. Mua nở trong sách trắng mấy đứa bách trắng dưỡng đá đấy. Ngoài tài liệu cô đưa là phải tìm hiểu thêm nữa nhá, phải xem thêm bài mẫu này kia rồi trả lời. Cái bài này có gì bạn Bạch sẽ share cho mọi người được ha? Dạ. Mà xem rồi. Ok. Vậy thì cô sẽ bây giờ mình cùng nhau phân tích thử một bài mà không có bài mẫu để xem thử làm sao nha. Xem thử làm như thế nào. Về diễn xuôi